Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nagi Kiếm Hiệp. Hôm nay, chúng ta sẽ lên đường khám phá một trong những nhân vật nữ kinh điển nhất của nhà văn Kim Dung, Tiểu Long Nữ, biểu tượng của vẻ đẹp trong sáng và tình yêu thuần khiết. Trong video này, tôi sẽ đưa các bạn gặp lại nàng Tiểu Long Nữ, khám phá cuộc đời và những khó khăn mà nàng đã phải đối mặt, từ những ngày đầu trong cổ mộ cho đến cuộc gặp gỡ định mệnh với Dương Quá. Chúng ta cũng sẽ tìm hiểu sâu về mối tình lãng mạn và trắc trở giữa Tiểu Long Nữ và Dương Quá, một tình yêu vượt qua mọi thử thách của thời gian và số phận. Hãy chuẩn bị khăn giấy, bởi câu chuyện của Tiểu Long Nữ chắc chắn sẽ khiến bạn xúc động. Đừng quên đăng ký kênh, bấm chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào từ chúng tôi nhé. Bây giờ, hãy cùng bắt đầu hành trình vào thế giới của Tiểu Long Nữ và khám phá vẻ đẹp bất diệt của tình yêu và sự hy sinh trong thế giới kiếm hiệp Kim Dung. Không ai, kể cả tác giả Kim Dung, có thể hiểu hết về Tiểu Long Nữ. Chúng ta chỉ biết rằng từ nhỏ, cô đã được nuôi dưỡng và học võ công tại ngôi cổ mộ của phái cổ mộ, nơi ẩn mình sau núi Trung Nam, và trở thành một trong những nhân vật chính trong Thần Điêu Hiệp Lữ. Ngôi cổ mộ ấy không chỉ là một nơi trú ẩn, mà còn là điểm giao thoa giữa huyền thoại và hiện thực. Kim Dung đã miêu tả sự bí ẩn này qua lời giới thiệu về Tiểu Long Nữ. Sau núi Trung Nam, có người sống chết. Dưới ngòi bút của Kim Dung, Tiểu Long Nữ được miêu tả với vẻ đẹp không gì sánh bằng, sáng như gương, dịu dàng như ngọc. Khi lần đầu tiên Dương Quá gặp nàng trong hồi thứ 5, câu văn đã thể hiện Dương Quá ngẩng đầu, bắt gặp cảnh tượng một bàn tay trắng nõn như ngọc ló ra vén tấm màn, tiếp đó là hình ảnh một thiếu nữ bước vào. Nàng mặc bộ áo lụa trắng, dường như hòa mình vào làn sương mờ ảo bao quanh. Nàng khoảng 17, 18 tuổi, làn da trắng như tuyết chừa mái tóc đen thẳm, khuôn mặt thanh tú tuyệt mỹ nhưng lại thiếu đi hồng hào tự nhiên. Khi Dương Quá nhìn vào mắt nàng, anh cảm nhận được vẻ đẹp thanh khiết, tào nhã đến lạ thường, càng nhìn càng mê mẩn, nhưng lại cảm thấy sự lạnh lùng toát ra từ nàng. Nàng thanh cao như băng, lạnh như tuyết, khó có thể đoán được nàng đang vui hay buồn. Người thiếu nữ tuyệt sắc mặc bạch y này chính là Tiểu Long Nữ, chủ nhân của hoạt tử nhân mộ. Mặc dù đã 18 tuổi, nhưng do sống lâu năm trong hầm mộ không có ánh nắng, cộng với việc tu luyện nội công theo cách khắc chế tâm ý, nàng trông trẻ hơn nhiều so với các cô gái cùng trang lứa. Về tính cách, Tiểu Long Nữ từ nhỏ đã được nuôi dưỡng trong cổ mộ, một ngôi mộ dành cho người sống giống như đã chết. Đây từng là chốn ẩn cư của Vương Trùng Dương khi ông đã lạnh lòng với đời. Dưới sự giáo dục nghiêm khắc của sư phụ, nàng vừa ngây thơ vừa lạnh lùng, ít lời, suy nghĩ giản dị, thể hiện sự thờ ơ, đôi khi vô tình. Mặc dù tính cách có phần trầm mặc, nàng dành sự dịu dàng, ân cần đặc biệt cho Dương Quá, thậm chí chỉ mỉm cười với mình anh. Trong sáng cả về thể xác lẫn tâm hồn, Tiểu Long Nữ không phân biệt đúng sai trong các hành vi của mình. Với kinh nghiệm và võ công thừa hưởng từ Ngọc Nữ Tâm Kinh, cô dần trở thành người hàng xóm vừa dịu dàng vừa đáng gờm của phái Toàn Chân. Võ công của Tiểu Long Nữ rất đáng nể khi vừa mới xuất hiện. Cô chỉ vừa 18 tuổi mà đã có thể đánh ngang cơ với Kim Lân Pháp Vương trong vòng 20 hiệp. Sau này, được chú bá thông chỉ cho tuyệt chiêu song thủ hố bác, cô đã tự mình thi triển Ngọc Nữ Kiếm Pháp và Toàn Chân Kiếm Pháp, tạo thành chiêu thức Ngọc Nữ Tố Tâm Kiếm Pháp. Bằng chiêu thức này, cô đã đánh bại Kim Lân Pháp Vương trong lần hai người tái đấu ở Tuyệt Tình Cốc. Mối tình duy nhất của cô với đồ đệ trẻ hơn 2 tuổi, Dương Quá, vượt qua mọi rào cản của xã hội phong kiến Trung Hoa. Điều này bị xem là thách thức và phỉ báng đến các chuẩn mực đạo đức luân lý thời bấy giờ. Dù có người kính trọng, cũng không thiếu kẻ chỉ trích, thậm chí là vu cáo và bôi nhọ để cách ly họ. Kim Dung đã dám viết về một tình yêu vượt qua luân thường đạo lý, một mối quan hệ sư đồ không theo quy tắc nho giáo, nhất nhật vi sư, chung thân vi phụ, một ngày là thầy, suốt đời là cha. Tiểu Long Nữ lớn lên trong cổ mộ, không bị ràng buộc bởi các chuẩn mực phụ nữ truyền thống. Điều này có vẻ giống với phụ nữ hiện đại hơn, có lẽ vì vậy mà cô nhận được nhiều sự đồng tình của người đọc. Kim Dung đã dệt nên một màn bi kịch không kém phần lãng mạn trong cuộc đời của Tiểu Long Nữ và Dương Quá. Khi cả hai vô tình vướng vào một sự cố không may cùng với đồ đệ Toàn Chân, nghi ngờ và hiểu lầm đã khiến khoảng cách giữa họ càng thêm sâu sắc, song cũng là minh chứng cho tình yêu không biên giới, đầy phiêu lưu của họ. Cả hai đã chia tay nhau 16 năm dài đằng đẵng, và cuộc tái ngộ dưới đáy Tuyệt Tình Cốc thực sự là một cú lội ngược dòng của cảm xúc, khiến người đọc như ngồi trên một chuyến tàu lượn siêu tốc của tình yêu và nỗi nhớ. Trong cái không gian âm u của Tuyệt Tình Cốc, Dương Quá với hai hàng tóc mai đã bạc trắng trong một đêm, chứng kiến hình ảnh ảo ảnh của Tiểu Long Nữ, và lòng anh chịu nặng đau đớn. Tưởng chừng như mọi thứ đã kết thúc khi anh lao mình xuống vực, quyết tìm đến cái chết để được ở bên nàng mãi mãi. Nhưng không, cơn lốc của câu chuyện chưa dừng lại, bởi phép màu tình yêu đã dẫn lối cho Dương Quá tìm thấy Tiểu Long Nữ thực sự ở phía dưới vực sâu.
Tiểu Long Nữ, trong lòng nặng trĩu tình yêu và hy sinh, đã khắc lời ước hẹn 16 năm lên đá, hy vọng Dương Quá có thể quên đi nàng và tìm hạnh phúc mới. Nhưng oái oăm thay, tình yêu mà Dương Quá dành cho Tiểu Long Nữ quá lớn, đến nỗi khi biết mọi thứ chỉ là hư ảo, anh đã không chần chừ bước theo tiếng gọi của trái tim mình. Màn kết của câu chuyện là sự gặp gỡ kỳ diệu dưới đáy vực, nơi hai trái tim đã không còn khoảng cách, cùng nhau viết tiếp câu chuyện tình yêu trên một trang mới. Câu chuyện này không chỉ là một chuyến phiêu lưu tình ái mà còn là một chương hùng tráng về sức mạnh của tình yêu, sự chờ đợi và hy vọng, mang đến cho người đọc một trải nghiệm lắng đọng nhưng không kém phần hấp dẫn và mãn nhãn. Mặc dù bị thế giới phán xét, trong mắt người đọc, thần điêu hiệp lữ, Tiểu Long Nữ vẫn là hình ảnh của sự trong sáng và thuần khiết, một đại mỹ nhân không chỉ của câu chuyện mà còn là biểu tượng cho sự ngây thơ và tinh khiết trong mọi hoàn cảnh. Trên đây là cảm nhận của cá nhân tôi về nhân vật Tiểu Long Nữ trong tác phẩm Thần Điêu Đại Hiệp. Hy vọng qua video này, bạn đã có thể cảm nhận được vẻ đẹp và sự quyến rũ của Tiểu Long Nữ, một nhân vật để lại dấu ấn sâu đậm không chỉ trong lòng người đọc mà còn truyền cảm hứng cho nhiều thế hệ. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trong chuyến phiêu lưu kỳ thú này. Đừng quên để lại ý kiến và chia sẻ video nếu bạn thấy thú vị. Hẹn gặp lại bạn trong những câu chuyện tiếp theo, và như mọi khi, hãy tiếp tục khám phá và yêu thích những câu chuyện kiếm hiệp huyền thoại. Chào tạm biệt và tới gặp lại trong những hành trình mới.